164.596 ca mắc COVID-19 tại 63 tỉnh thành, 3 tỉnh bổ sung thêm 100.000 F0. Ngày 9 tháng 3, Bộ Y tế cho biết, ca mắc mới COVID-19 tăng hơn 2.000 trường hợp so với ngày hôm qua, nâng tổng số 164.596 F0 trong ngày, trong đó hơn 106.000 ca cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 8 tháng 3 đến 16 giờ ngày 9 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 164.596 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 164.576 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.161 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 106.573 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 31.365 ca mắc mới, tiếp đó là Nghệ An 10.296, Bắc Ninh 9.068, Phú Thọ 5.594, Sơn La 4.924, Hưng Yên 4.102, Hòa Bình 3.997, Bình Dương 3.993, Nam Định 3.980, Lạng Sơn 3.905, Hải Dương 3.636, Tuyên Quang 3.498, Cà Mau 3.294, Đắk Lắk 3.119, Hải Phòng 3.027, Lào Cai 2.939, Quảng Ninh 2.905, Bắc Giang 2.794, Thái Nguyên 2.790, Điện Biên 2.772, Vĩnh Phúc 2.729, Quảng Trị 2.673, Bình Định 2.620, Thái Bình 2.608, Ninh Bình 2.554, Gia Lai 2.551, Quảng Bình 2.473, Thành phố Hồ Chí Minh 2.463, Hà Nam 2.372, Bình Phước 2.316, Cao Bằng 2.298, Bắc Cạn 2.258, Hà Giang 2.177, Yên Bái 2.064, Lai Châu 1.869, Khánh Hòa 1.861, Đà Nẵng 1.758, Lâm Đồng 1.224, Bến Tre 1.182, Thanh Hóa 1.163, Đắk Nông 1.011, Bà Rịa, Vũng Tàu 957, Tây Ninh 955, Hà Tĩnh 858, Vĩnh Long 754, Phú Yên 746, Quảng Ngãi 722, Bình Thuận 628, Trà Vinh 437, Thừa Thiên Huế 368, Kon Tum 367, Quảng Nam 323, Bạc Liêu 312, Long An 226, Cần Thơ 191, Đồng Nai 140, Kiên Giang 76, An Giang 73, Hậu Giang 61, Đồng Tháp 49, Tiền Giang 40, Sóc Trăng 39, Ninh Thuận 32. Ngày 9 tháng 3, Sở Y tế Nghệ An đăng ký bổ sung 45.896 ca, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 30.353 ca và Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 24.318 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Nghệ An tăng 5.139 ca, Hải Phòng tăng 2.924 ca, Bắc Ninh tăng 2.858 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 141.797 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 5.042.036 ca nhiễm, đứng thứ 21 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 137 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 51.041 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 5.034.498 ca, trong đó có 2.852.397 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 557.003, Hà Nội 491.366, Bình Dương 322.628, Bắc Ninh 203.588, Quảng Ninh 158.445. Về tình hình điều trị, trong ngày có 65.872 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.855.214 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.878 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.964 ca, thở oxy dòng cao HFNC 469 ca, thở máy không xâm lấn 97 ca, thở máy xâm lấn 344 ca, ECMO 4 ca. Về số bệnh nhân tử vong,
Từ 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 9 tháng 3 ghi nhận 109 ca tử vong tại Thái Nguyên, 10 ca trong 2 ngày, Đồng Nai, 8 ca trong 2 ngày, Hà Nội, 8, Nam Định, 7 ca trong 2 ngày, Hà Nam, 6 ca trong 2 ngày, Bắc Ninh, 5, Nghệ An, 5, Phú Thọ, 5 ca trong 2 ngày, Bắc Giang, 4, Đà Nẵng, 4, Quảng Ninh, 4, Cà Mau, 3, Hà Giang, 3 ca trong 2 ngày, Hải Dương, 3, Kiên Giang, 3, Bạc Liêu, 2, Gia Lai, 2, Ninh Bình, 2, Quảng Ngãi, 2, Quảng Trị, 2, Thành phố Hồ Chí Minh, 2, Trà Vinh, 2, Bến Tre, 1, Bình Dương, 1, Cần Thơ, 1, Điện Biên, 1, Đồng Tháp, 1, Hà Tĩnh, 1, Hải Phòng, 1, Hậu Giang, 1, Hòa Bình, 1, Lâm Đồng, 1, Phú Yên, 1, Quảng Bình, 1, Thái Bình, 1, Thanh Hóa, 1, Tuyên Quang, 1, Vĩnh Long, 1, Yên Bái, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.086 ca, chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại nước ta xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 8 tháng 3 có 379.421 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 198.647.028 liều.